Tin tức về xung đột Nga-Ukraine tiếp tục phủ sóng truyền thông ngày qua. Ukraine tuyên bố đẩy lùi 14 cuộc tấn công của Nga trong 24 giờ. Ở phía ngược lại, Nga cáo buộc Ukraine tấn công đập nước Kakhovka, khiến thành phố Kherson mất điện. Đáng chú ý, giới chức thủ đô Kiev cảnh báo người dân chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất, sẵn sàng sơ tán nếu mất điện hoàn toàn. Moscow và Kiev không chỉ giao tranh quyết liệt trên thực địa, đội quân IT của Ukraine còn thực hiện 8.000 cuộc tấn công mạng chống lại Nga. Ở một diễn biến khác, Bộ trưởng Moldova cáo buộc Nga đứng sau các cuộc biểu tình chống chính phủ. Những vấn đề đáng chú ý khác trên toàn thế giới. Hội nghị khí hậu toàn cầu COP27 chính thức khai mạc. Trung Quốc dẫn đầu thế giới về cơn sốt vàng trắng. Nhật Bản tổ chức diễn tập sơ tán vào ngày nhận thức về sóng thần thế giới. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Ngọc Anh xin chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Theo Sky News, Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine vào hôm 6 tháng 11 cho biết, quân đội nước này đã đẩy lùi 14 cuộc tấn công của binh sĩ Nga trong 24 giờ qua. Cụ thể, quân đội Kiev đã ngăn chặn đà tiến công của lực lượng Moscow ở các khu vực Kharkiv, Luhansk, Donetsk và Zaporizhia. Ngoài ra, phía Ukraine còn nói rằng trong 24 giờ qua, quân đội Nga đã thực hiện 4 cuộc tập kích tên lửa, 19 vụ không kích và hơn 75 vụ pháo kích nhằm vào 35 khu dân cư nằm dọc các tỉnh Chernihiv, Sumy, Kharkiv, Donetsk, Zaporizhia, Kherson và Mykolaiv. Một số hình ảnh được Sky News trích dẫn cho thấy nhiều tòa nhà bị thiêu rụi ở khu vực miền Nam Zaporizhia. Hiện báo cáo của các bên về cục diện giao tranh chưa thể kiểm chứng độc lập. Ở phía ngược lại, truyền thông Nga hôm 6 tháng 11 đưa tin con đập thủy điện Kakhovka ở miền Nam Kherson đã bị hư hại do các cuộc pháo kích của lực lượng Ukraine. Hãng thông tấn nhà nước TASS dẫn lời đại diện của cơ quan ứng phó tình trạng khẩn cấp nước này cho biết, pháo phản lực HIMARS do Mỹ cung cấp cho Ukraine đã bắn trúng một cửa khóa nước của đập thủy điện Kakhovka khiến nó bị hư hỏng. Cùng lúc đó, hãng thông tấn RIA dẫn lời một nhà cung cấp năng lượng cho biết, thành phố Kherson ở phía nam Ukraine đã bị ngắt điện. Nguyên nhân vẫn đang được làm rõ. Sự việc diễn ra trong bối cảnh cảnh báo rằng một trận chiến tranh giành Kherson có thể sắp bắt đầu. Nga và chính quyền thân Moscow ở Kherson trước đó cũng cáo buộc Ukraine lên kế hoạch tấn công rocket vào con đập, buộc giới chức phải sơ tán dân thường từ bờ Tây sang bờ Đông sông Dnieper để tránh nguy cơ lũ lụt. Phía Ukraine đã bác bỏ cáo buộc trên, trong khi đó các quốc gia phương Tây cho rằng đây là chiến dịch cờ giả của Nga tại Kherson. Trong khi đó tại thủ đô Kiev, người dân được cảnh báo rằng cần chuẩn bị điều tồi tệ nhất cho mùa đông sắp tới nếu Nga tiếp tục tấn công các cơ sở hạ tầng năng lượng của nước này. Thị trưởng Kiev, ông Vitaly Klitschko đã kêu gọi người dân thành phố tiết kiệm điện hết sức có thể bởi tình hình vẫn rất khó khăn. Trước đó vào hôm 22 tháng 10, 1,4 triệu hộ gia đình ở Ukraine đã bị mất điện. Mới đây nhất, vào thứ Sáu tuần trước, 450.000 người tại dân thủ đô đã không có điện sử dụng. Theo New York Times, giới chức Kiev đã bắt đầu lên kế hoạch sơ tán 3 triệu dân nếu thủ đô Kiev bị mất điện hoàn toàn. Bên cạnh đó, chính quyền thủ đô cũng đã thiết lập 1.000 điểm sưởi ấm trong thành phố, chuẩn bị cho mùa đông sắp tới. Các cuộc tấn công trên diện rộng của Nga nhằm vào cơ sở hạ tầng năng lượng quan trọng trên khắp Ukraine vẫn tiếp diễn. Khoảng 40% cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine đã bị hư hại hoặc phá hủy. Hiện thủ đô Kiev đang phải đối mặt với tình trạng mất điện liên tục. Tình trạng tương tự cũng diễn ra tại Chernihiv, Cherkasy, Zhytomyr, Sumy, Kharkiv và Poltava. Ông Roman Takuchak, giám đốc an ninh của chính quyền thành phố Kiev cho biết, nếu không có điện thì cũng sẽ không có nước. Đó là lý do tại sao chính phủ và chính quyền thành phố đang thực hiện tất cả các biện pháp để có thể bảo vệ hệ thống cung cấp điện của chúng tôi. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, hãng thông tấn Kyodo News dẫn thông báo của Thứ trưởng Bộ Chuyển đổi số Ukraine, ông Georgy Dubinsky cho biết, đội quân công nghệ IT của Ukraine đã thực hiện khoảng 8.000 cuộc tấn công vào các tài nguyên mạng của Nga. Các cuộc tấn công mạng được thực hiện nhằm tác động vào ngành công nghiệp quốc phòng của Moscow, cũng như ngăn chặn các chiến dịch phát tán thông tin sai lệch của các tổ chức được nhà nước Nga tài trợ. Trả lời Kyodo News trong một cuộc phỏng vấn trực tuyến gần đây, ông Dubinsky đã nhấn mạnh rằng tầm quan trọng của việc tăng cường các nỗ lực chung để ngăn chặn tin tức giả mạo và cho rằng chiến tranh thông tin, cụ thể không gian mạng, là một khía cạnh mới của cuộc xung đột và cực kỳ nguy hiểm. Bên cạnh đó, ông Dubinsky còn cho biết đội quân IT của Ukraine ước tính lên tới khoảng 215.000 người, là một nhóm ẩn danh, chủ yếu là các tình nguyện viên. Vị Thứ trưởng chia sẻ, đội quân này không chỉ có sự giúp sức của các chuyên gia công nghệ thông tin Ukraine, mà còn là sự hỗ trợ từ cộng đồng IT toàn cầu.
điều mà ông gọi là sự đoàn kết kỹ thuật số. Hoạt động thông qua ứng dụng tin nhắn Telegram, đội quân không gian mạng nói trên nhắm mục tiêu vào các cơ sở truyền thông do nhà nước Nga bảo trợ, những tổ chức thực hiện các hoạt động tung tin thất thiệt để chi phối người dân về mặt thông tin, cũng như tác động các công ty tài chính chủ chốt của Nga. Đề cập đến nguồn tài trợ chính, chẳng hạn như tập đoàn khí đốt khổng lồ Gazprom của Nga. Ông Dubinsky nói, nếu ngăn chặn được các hoạt động của những tổ chức nói trên, ít nhất một ngày, nhiều công dân và binh sĩ Ukraine sẽ được cứu sống. Đội quân IT của Kiev cũng đã thành công xâm nhập trang web của Wagner Group, một tổ chức bán quân sự của Nga, để xóa một lượng lớn dữ liệu của tổ chức này, ông Dubinsky nói thêm. Ngoài ra, ông Dubinsky cũng cáo buộc Nga sử dụng các công cụ, chẳng hạn như công nghệ AI, trí tuệ nhân tạo, để tạo ra tin tức giả một cách tinh vi, phát tán rộng rãi thông tin sai lệch đến châu Phi, Trung Đông, Nam Mỹ, Ấn Độ và Trung Quốc nhằm tranh thủ sự ủng hộ của Liên Hợp Quốc. Theo ông Dubinsky, Kiev đã tập trung phòng thủ không gian mạng kể từ khi Moscow đơn phương sáp nhập bán đảo Crimea hồi năm 2014 và Ukraine trở thành mục tiêu tấn công mạng của nước này. Và kể từ khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine hồi cuối tháng 2, Kiev đã triển khai một đơn vị tấn công mạng với sự giúp đỡ của những người dân am hiểu về công nghệ thông tin, vị thứ trưởng nói. Phía Nga vẫn chưa bình luận gì về các cáo buộc này. Ngày 6 tháng 11 vừa qua là ngày quốc tế phòng chống khai thác môi trường trong chiến tranh và xung đột vũ trang. Trong khi đó, Ukraine hiện nay 20% các khu bảo tồn thiên nhiên đã bị ảnh hưởng bởi cuộc xung đột chưa hồi kết giữa Nga và Ukraine. Thông tin do Ukrinform đăng tải. Theo Tổ chức Quốc tế và Bảo tồn Thiên nhiên WWF tại Ukraine, 2,9 triệu hecta rừng thuộc mạng lưới ngọc lục bảo của nước này đang đứng trước nguy cơ bị tàn phá. Những vùng đất này là một phần quan trọng trong mạng lưới bảo vệ thiên nhiên của châu Âu. Trong đó, quần đảo Kochiuri, một vùng đất ngập nước rộng 7.740 ha, hiện đã được giải phóng khỏi sự kiểm soát của Nga. Tuy nhiên, do nằm gần chiến tuyến nên khu vực này cũng có khả năng bị phá hủy. Cũng theo WWF, 8 khu bảo tồn thiên nhiên và 10 công viên tự nhiên quốc gia ở Ukraine vẫn đang chịu sự kiểm soát của lực lượng Nga. Bên cạnh đó, có khoảng 3 triệu hecta rừng bị ảnh hưởng do các cuộc giao tranh. WWF Ukraine nhấn mạnh các số liệu đề cập bên trên có thể tăng lên do tình trạng giao tranh vẫn tiếp diễn ở một số vùng lãnh thổ và phần còn lại đang bị chiếm đóng hoặc chưa được rà phá bom mìn. Trước đó, Ukrinform đưa tin, quân đội Moscow đang chuyển giao khu lăng mộ bằng đá của Bảo tàng lịch sử và khảo cổ học của quốc gia Ukraine cho Viện Bảo tàng Quân đội Sevastopol của Nga. Theo Interfax, Tổ chức Khởi nghiệp Nhân đạo và Công nghệ Phi lợi nhuận TM4UA đã khởi động một dự án giáo dục tại Ukraine, nơi hiện vẫn đang diễn ra xung đột với Nga. Theo đó, dự án này được ứng dụng công nghệ COBOD của công ty Đan Mạch để in 3D bê tông, dùng trong việc xây dựng trường học cấp 1 tại Lviv để xây dựng lại những ngôi trường cho học sinh buộc phải di rời do xung đột. Trong một cuộc phỏng vấn độc quyền với Interfax Ukraine, ông Jean Christopher Bonis, người sáng lập và người đứng đầu tổ chức Team4UA cho biết ngôi trường 3D sẽ bắt đầu khởi công xây dựng vào đầu năm tới. Vị doanh nhân công nghệ nổi tiếng còn cho biết tổ chức đã đầu tư 150.000 đô la Mỹ vào dự án trường học nói để chuẩn bị nguyên vật liệu và thiết kế. Dự kiến sau khi hoàn thành, chi phí có thể lên tới 700.000 đô la Mỹ. Bên cạnh đó, tổ chức này còn lên kế hoạch mua một máy in 3D trị giá 1 đến 1,5 triệu đô la Mỹ. Theo kế hoạch ban đầu, máy in 3D dự kiến đến nơi và chúng tôi sẽ tiến hành dự án xây dựng vào tháng 10. Đây cũng là thời điểm lực lượng Moscow bắt đầu tấn công ồ ạt vào các thành phố của Ukraine. Tuy nhiên, máy in 3D cần được vận hành bởi các chuyên gia nước ngoài. Vì vậy, chúng tôi quyết định hoãn kế hoạch cho đến đầu năm sau vì lý do an ninh, ông Jean Christobonis cho biết thêm. Hai nguyên nhân khác nữa khiến kế hoạch bị trì hoãn là do nguồn điện không ổn định và điều kiện thời tiết. Do đó, các chuyên gia dự kiến sẽ bắt đầu thực hiện công đoạn in vào cuối tháng 2 hoặc đầu tháng 3 năm sau. Nhìn chung, quá trình in sẽ mất đến 1 tháng. Dự án dự kiến xây dựng một tòa nhà 1 tầng với các phòng học, phòng giáo viên, nhà vệ sinh và hội trường. Nhiều cuộc biểu tình chống chính phủ đã diễn ra trong những tháng qua ở Moldova. Theo Bộ trưởng Nội vụ Moldova, bà Anna Revanko, Nga có thể là bên đứng sau các cuộc biểu tình này. Đây là những tên tội phạm đào tẩu đang cố lẩn trốn công lý. Dĩ nhiên, họ hành động với một số bên nhất định. Moscow cũng có thể đứng sau họ, bà Revanko nói. Theo Ukrinform, vị bộ trưởng còn cho rằng các cuộc biểu tình còn có mục tiêu gây bất ổn tình hình đất nước. Mục đích là nhằm gây bất ổn cho Moldova, khiến đất nước xã hội và chính phủ tổn thương các hoạt động tuyên truyền, tung tin giả, làm mất uy tín chính quyền và các nhà lãnh đạo, tất cả nhằm làm suy yếu đất nước, bà Revanko nói thêm. Theo người đứng đầu Bộ Nội vụ, các cơ quan chức năng của Moldova đang phối hợp với các đối tác quốc tế để can thiệp nếu cần thiết. Bất kỳ hành động nào nhằm lật đổ nhà nước sẽ bị truy tố, vị quan chức nhấn mạnh. Như truyền thông Moldova đưa tin, thời gian qua, Đảng So đã tổ chức nhiều hoạt động phản đối chính quyền.
lực lượng này yêu cầu Tổng thống từ chức, Quốc hội giải tán và tổ chức các cuộc bầu cử sớm. Gần đây, đảng We Build Europe at Home PACE cũng tổ chức biểu tình. Lãnh đạo của đảng là ông George Kakalius, người nằm trong danh sách truy nã của quốc gia Đông Âu. Tổng thống Moldova Maia Sandu cũng nhận định các cuộc biểu tình ở thủ đô Chisinau nhằm làm suy yếu đất nước. Bà hoan nghênh các động thái của Mỹ trong việc áp đặt lệnh trừng phạt đối với một số công dân Moldova và Nga vì tham nhũng và nỗ lực can thiệp vào bầu cử. Phía Nga chưa phản hồi gì về các bình luận trên. Đài NHK đưa tin, Hội nghị khí hậu của Liên Hợp Quốc COP27 hôm 6 tháng 11 đã chính thức khai mạc tại Ai Cập với sự thống nhất quốc tế nhằm giải quyết vấn đề nóng lên toàn cầu. Các đại biểu từ hơn 190 quốc gia và vùng lãnh thổ đã tụ họp cho sự kiện thường niên ở thành phố Sharm el-Sheikh, miền đông nước này. Hội nghị diễn ra vào năm ngoái đã nhất trí sự cần thiết phải hạn chế nóng lên toàn cầu ở mức 1,5 độ C. Nhưng phân tích mới nhất của Liên Hợp Quốc cho thấy, với tốc độ cắt giảm phát khí thải nhà kính hiện nay, nhiệt độ trung bình cũng sẽ tăng khoảng 2,5 độ C vào cuối thế kỷ 21. Trong ngày 7 tháng 11, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và các nhà lãnh đạo thế giới dự kiến sẽ tham dự các cuộc đàm phán cao cấp. Các cuộc họp về khí hậu được tổ chức trước sự rạn nứt ngày càng sâu sắc giữa phương Tây và Nga về chiến dịch quân sự đặc biệt. Cuộc khủng hoảng năng lượng đã thúc đẩy một số quốc gia mở rộng việc sử dụng than đá, vốn thải ra nhiều khí nhà kính. Theo NHK, câu hỏi được đặt ra là liệu các nhà lãnh đạo thế giới có thể đưa ra một thông điệp thống nhất để đẩy mạnh các biện pháp đối phó với biến đổi khí hậu hay không. Một máy bay chở 43 người đã lao xuống hồ Victoria ở Tanzania hôm 6 tháng 11, khiến ít nhất 19 người thiệt mạng. Theo hãng tin Sputnik, máy bay của hãng Precision Air không thể hạ cánh do mưa lớn, phải bay vượt qua điểm đến rồi quay đầu, nhưng gặp sự cố và lao xuống hồ. Máy bay rơi xuống địa điểm cách sân bay khoảng 100 mét. Chuyến bay Precision Air mang số hiệu PW494 bay từ thành phố Dar es Salaam đến Bukoba đã gặp nạn khi đang đến gần sân bay Bukoba, Tây Bắc đất nước, hãng thông tấn thông báo trên Twitter. Theo truyền thông địa phương, nguyên nhân của sự cố là do thời tiết xấu. Một đoạn video được đăng tải trên mạng xã hội cho thấy thân máy bay dường như còn nguyên vẹn nhưng chìm trong dòng nước, phần đuôi nhô lên khỏi mặt nước. Vụ tai nạn xảy ra 5 năm sau vụ máy bay của công ty dịch vụ Coastal Aviation lao xuống miền Bắc Tanzania khiến 11 người thiệt mạng. Theo trang RT, Bộ Ngoại giao Argentina hôm 4 tháng 11 xác nhận công ty khai thác khoáng sản Summit Resources Tây Tạng của Trung Quốc đã có trụ sở tại Thượng Hải sẽ đầu tư 2,2 tỷ đô la Mỹ vào 2 dự án thăm dò lithium được gọi là vàng trắng tại Argentina và dự kiến sẽ tạo ra khoảng 10.000 việc làm ở quốc gia Nam Mỹ này. Theo Bộ Ngoại giao Argentina, Chủ tịch công ty, ông Girón Huang đã thảo luận kế hoạch này với đại sứ Argentina Sabino Vaca Navaja tại Hội chợ nhập khẩu quốc tế Trung Quốc diễn ra tại Thượng Hải từ mùng 5 đến ngày 10 tháng 11. Theo kế hoạch, công ty này sẽ đầu tư khoảng 700 triệu đô la Mỹ vào dự án Sala de Dalibialo ở tỉnh Santa, dự kiến sản xuất 50.000 tấn pin lithium carbonate kể từ năm tới. Trong khi đó, 1,5 tỷ đô la Mỹ khác sẽ được sử dụng để xây dựng một nhà máy tại đồng muối Azizaro, cũng thuộc tỉnh Santa. Nhà máy này dự kiến sẽ bắt đầu đi vào hoạt động vào năm 2024, có thể sản xuất từ 50.000 đến 100.000 tấn lithium carbonate. Argentina cùng với Bolivia và Chile là một phần của công ty tam giác lithium, một khu vực nằm trên dãy Andes, chiếm khoảng 54% trữ lượng kim loại trắng trên thế giới. Theo một báo cáo từ Phòng Thương mại Khai thác Argentina, KM, quốc gia Nam Mỹ này là nhà sản xuất pin lithium lớn thứ 4 trên toàn cầu, sau Australia, Chile và Trung Quốc. Theo đài NHK của Nhật Bản, khoảng 1.000 cư dân tại thị trấn Otsuchi ven biển ở tỉnh Iwate, Đông Bắc Nhật Bản đã tham gia một cuộc diễn tập sơ tán vào hôm 5 tháng 11, ngày nhận thức về sóng thần thế giới. Trước đó, thị trấn Otsuchi đã bị ảnh hưởng bởi thảm họa động đất và sóng thần năm 2011. Các cuộc diễn tập do giới chức địa phương tổ chức dựa trên kịch bản một trận động đất ở cấp độ 6, theo thang địa chấn từ 0 đến 7 của Nhật Bản, xảy ra vào khoảng 7 giờ 30 sáng theo giờ địa phương, gây ra cảnh báo sóng thần lớn. Ngay sau khi cảnh báo được phát đi trên hệ thống radio, trẻ em đang trên đường đến trường đã chạy đến nơi sơ tán được chỉ định. Trong khi đó, nhóm trưởng một đơn vị tình nguyện địa phương đã dùng xe đón những người cao tuổi không thể tự mình sơ tán và đưa họ đến nơi cao hơn. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.